mà có chuyện không như ý xảy ra với chúng ta. Nhưng sự thật là nếu muốn có cuộc sống tốt hơn, chúng ta phải chịu trách nhiệm với tất cả những gì xảy ra trong cuộc sống của mình. Bài học hôm nay của chúng ta là về chịu trách nhiệm. Nội dung học của chúng ta gồm có 4 phần. Phần thứ nhất, chúng ta sẽ học vocabulary bằng body language. Chúng ta học các từ mới bằng body language để giúp các bạn ghi nhớ các từ này một cách dễ dàng. Phần thứ hai cũng là phần quan trọng nhất, chúng ta sẽ vừa học tiếng Anh vừa học các kiến thức của anh Sinek, là một diễn giả, một tác giả nổi tiếng người Anh. Phần thứ ba, các bạn sẽ luyện ngữ pháp, phản xạ ngữ pháp bằng phương pháp natural grammar. Và phần thứ tư, chúng ta sẽ cùng xem cái video trực tiếp từ anh Sinek. Alright, let's get started. Nào bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu nhé. First of all, have a look at this list of vocabulary. Chúng ta hãy nhìn là danh sách các từ này xem là có từ nào các bạn đã biết chưa. Take accountability, give birth, over the course of, as the result of, deliver babies, ignore, blame, take the credit, as long as, balanced equation. Các bạn biết những từ nào trong danh sách này? Okay, don't worry if you don't know them. Now we're gonna learn these words. Nếu như mà các bạn chưa biết, bây giờ chúng ta sẽ học những cụm từ này nhé. Okay, the first word is take accountability. Take responsibility. Be responsible. Chịu trách nhiệm với một việc gì đó. Vậy chúng ta sẽ sử dụng body language để học từ này như thế nào? Chịu trách nhiệm về việc gì đó. Ok, tức là tôi là người chịu trách nhiệm. Chúng ta chỉ thẳng vào mặt mình. Take accountability. Take accountability. Take accountability. Take accountability. Có chuyện gì cứ hỏi mặt người này, right? Take accountability. Okay. The second word is give birth. Give birth là sinh ra. Thì khi mà người phụ nữ sinh đứa trẻ ra thì cái bụng nó bé lại và đứa trẻ được sinh ra đời, chúng ta sẽ làm như thế này. Give birth. Give birth. Give birth. Give birth. Give birth. Okay. Give birth. Very good. Cụm từ thứ ba mà chúng ta sẽ học đấy là over the course of. Over the course of, đấy là một quãng thời gian. Over the course of, ví dụ trong khoảng thời gian một tuần, chúng ta sẽ nói là over the course of one week, một tháng. Over the course of one month. Nào, over the course of, over the course of, over the course of, as the result of. As the result of là kết quả, nó là kết quả của một hành động cụ thể nào đó. As the result of, as the result of. Deliver babies là đỡ đẻ. Nào, deliver babies, deliver babies, deliver babies. Ok, nào, tức là đỡ đẻ là lấy đứa trẻ ra đúng không? Chúng ta sẽ có đứa trẻ. Bây giờ nào, deliver, deliver babies, deliver babies, deliver babies, deliver babies, deliver babies. Great job. Ignore, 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 ignore là lờ đi. Ok, vậy chúng ta sẽ làm như thế này. Ignore. Ignore. Blame là đổ lỗi trong hoàn cảnh hay đổ lỗi trong người khác. Ok, chúng ta đổ lỗi thì chúng ta sẽ nói như thế này. Because of him, because of her, because of my mom, because of the environment, because of many things. Đó là tại vì rất là nhiều thứ nhưng mà không phải tại mình. Ok, blame. Blame. It's because of you. It's your fault. The next one is take credit. Take the credit. Take the credit. Take the credit là nhận công trạng về mình. Cảm thấy rất là tự hào vì mình đã tạo ra được kết quả như thế. Tự hào. Take the credit. Take the credit. Take the credit. I did it. Mình làm được rồi đấy. Take the credit. Nhờ mình mà mới được có ngày hôm nay đấy. Take the credit. Take the credit. The next one is as long as. As long as. As long as. Bây giờ chúng ta sẽ cùng sử dụng body language nha. As long as, as long as, as long as, as long as. Cháu dễ nhớ đúng không? Long ở trong này không có nghĩa là dài, nhưng mà chúng ta sử dụng cái body language này để giúp chúng ta dễ nhớ cái cụm từ này hơn. As long as nghĩa là as long as, as long as. The last phrase is balanced equation. Balanced equation. First of all, the word equation. Equation là phương trình. Balanced là cân bằng. Okay, phương trình cân bằng. Okay. Now, balanced equation. Balanced equation. Balanced equation. Balanced equation. Balanced equation.
Now let's review one more time. Bây giờ chúng ta sẽ cùng luyện lại tất cả các từ này cùng một lúc nhé. Do you remember those words now? Those phrases now? Bạn nhớ những cái từ, những cái cụm từ này chưa? Now let's do this again. Take accountability. Take accountability. To give birth. Okay. To give birth. To give birth. To give birth. Over the course of. Over the course of. As the result of. As the result of. As the result of. Deliver babies. Deliver babies. Deliver babies. Ignore. Ignore. Blame. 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 Take the credit. Take the credit. Nhận công trạng về mình. Take the credit. Take the credit. As long as. As long as. Balanced equation. Balanced equation. Balanced equation. Ok, rồi các bạn đã nhớ các cụm từ này chưa? Và chúng ta sẽ đi vào nội dung chính về việc chúng ta cần chịu trách nhiệm trong cuộc sống của mình. In the 18th century, the Black Death of childbirth spread across Europe. Vào thế kỷ 18, cái chết đen của các sản phụ lây lan trên toàn châu Âu. What was happening is women who were giving birth, they would die within 48 hours after giving birth. Về cơ bản, tình hình là các sản phụ bị chết trong vòng 48 giờ sau khi sinh con. It got worse and worse and worse over the course of over a century. Và tình hình này càng tệ hơn và nó kéo dài hơn một thế kỷ. In some hospitals, it was as high as 70% of women who gave birth. They would die as the result of giving birth. Ở một số bệnh viện, tỷ lệ sản phụ chết sau sinh lên đến 70%. Doctors, the men of science, they want to find the reason for this Black Death of childbirth. Các bác sĩ và các nhà khoa học cố gắng tìm nguyên nhân của cái chết đen của các sản phụ. They would study the bodies of the women who had died. In the morning and in the afternoon, they would go and deliver babies. Vào buổi sáng thì họ nghiên cứu thi thể của những người phụ nữ đã bị chết, và buổi chiều là đi đỡ đẻ. Dr. Holmes realized that all of the doctors weren't washing their hands before they delivered babies. Bác sĩ Holmes phát hiện ra rằng là các bác sĩ đều không rửa tay trước khi mà đi đỡ đẻ. Dr. Holmes said, "Guys, you're the problem." Bác sĩ Holmes nói là chính các bác sĩ là vấn đề. They ignored him and called him crazy for 30 years. Và họ không quan tâm đến nhận định này của ông trong suốt 30 năm, mà còn bảo ông là một thần kinh. Until finally, somebody realized that just simply washing their hands before delivering the babies, the Black Death of childbirth just disappeared. And that's exactly what happened. Và cuối cùng thì cũng có người nhận ra là chỉ cần đơn giản là rửa tay trước khi đỡ đẻ thì cái chết đen của các sản phụ biến mất, và chính xác đó là điều các bác sĩ đã làm, và kết quả là các sản phụ không còn bị chết nữa. My point is, the lesson here is sometimes you're the problem. Cái vấn đề mà chúng ta muốn nhấn mạnh ở đây là đôi khi bạn chính là vấn đề. When things go wrong, you blame everything else except yourself. Khi mà sự việc không được như ý muốn, bạn đổ lỗi cho tất cả mọi thứ trừ bản thân mình. My point is, take accountability for all of your actions. You can take all of the credit for all the things that you do right in the world, as long as you also take responsibility for all of the things that you do wrong. Tôi muốn nhấn mạnh rằng bạn cần chịu trách nhiệm cho hành động của mình. Bạn có thể nhận công trạng về tất cả những gì mà mình đã làm đúng, miễn là bạn luôn luôn chịu trách nhiệm cho tất cả những gì mà bạn làm sai. It must be a balanced equation. You cannot just get it one way and not the other. Nó phải là một phương trình cân bằng, bạn không thể chỉ chọn một vế được. You get to take credit when you also take responsibility, when you also take accountability. Bạn được nhận công trạng khi bạn là người biết chịu trách nhiệm. Okay, we have covered the whole lesson. Now let's practice natural grammar. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau luyện phản xạ ngữ pháp nhé. Chúng ta có hai kỹ thuật là chọn là technique và time technique. Bây giờ chúng ta sẽ luyện chọn là technique. Kỹ thuật trẻ tập vi nó sẽ giúp các bạn làm pháp cơ bản, nói nhanh, nói chuẩn, vẫn không bị nhầm lẫn.
Nhiệm vụ của bạn là nghe và bắt chước theo cho đến lúc nào bạn có thể nói nhanh và lưu loát như vậy. Nào, hãy cùng bắt đầu nhé. Chúng ta sẽ sử dụng câu You can take all the credit for all the things that you do right in the world, as long as you also take responsibility for all the things that you do wrong. Để chúng ta luyện phần chọn lời technique này. Who can take all the credit for the things that you do right in the world? You can take all the credit for all the things that you do right in the world. What can you do if you take accountability for all the things that you do wrong? If you can take accountability for all the things that you do wrong, you also can take credit for all the things that you do right. Why do you need to take accountability? Because you are the problem when things go wrong. When do you take accountability? All the time. You always have to take accountability for all of the things that you have done or not done. Where do you take accountability? Anywhere. You have to take accountability anywhere, everywhere. How can you take accountability? You just take many actions to fix what went wrong, to fix your mistakes. Do you take accountability or do you blame other people when things go wrong? I take accountability when things go wrong. Is it okay to take credit for all of the things that you do right? Yes, it is okay for you to take credit for all the things that you do right, as long as you take accountability for all of the things that you do wrong. It must be a balanced equation. You cannot take it one way and not the other. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến cái phần time technique. Chúng ta sẽ học ngữ pháp về thì để khi chúng ta nói nhanh vẫn có bị hướng dẫn về thì. Simple past tense. Dr. Holmes realized that all of the doctors weren't washing their hands before they delivered babies. Simple present tense. Dr. Holmes realizes all of the doctors aren't washing their hands before they deliver babies. In the 18th century, there was something that spread across Europe and eventually made its way to America called puerperal fever, also known as the Black Death of childbed. Basically what was happening is women were giving birth and they would die within 48 hours after giving birth. This Black Death of childbirth was the ravage of Europe, and it got worse and worse and worse over the course of over a century. In some hospitals, it was as high as 70% of women who gave birth who would die as a result of giving birth. But this was the Renaissance. This was the time of empirical data and science, and we had thrown away things like tradition and mysticism. These were men of science, these were doctors. And these doctors and men of science wanted to study and try and find the reason for this Black Death of childbed, and so they got to work studying, and they would study the corpses of the women who had died. And in the morning they would conduct autopsies, and then in the afternoon they would go and deliver babies and finish their rounds. And it wasn't until somewhere in the mid-1800s that Dr. Oliver Wendell Holmes, father of Supreme Court Justice Oliver Wendell Holmes, realized that all of these doctors who were conducting autopsies in the morning weren't washing their hands before they delivered babies in the afternoon. And he pointed it out and said, "Guys, you're the problem." And they ignored him and called him crazy for 30 years. Until finally somebody realized that if they simply washed their hands, it would go away. And that's exactly what happened. When they started sterilizing their instruments and washing their hands, the Black Death of childbed disappeared. My point is, the lesson here is, sometimes you're the problem. We've seen this happen all too recently with our new men of science and empirical studiers and these men of finance who are smarter than the rest of us until the thing collapsed. And they blamed everything else except themselves. And my point is,
is take accountability for your actions. You can take all the credit in the world for the things that you do right, as long as you also take responsibility for the things you do wrong. It must be a balanced equation. You don't get it one way and not the other. You get to take credit when you also take accountability. Well, that's it for today, and I hope you guys will take responsibility, take accountability for all of the things that you have done or not done in your life. Bạn có chịu trách nhiệm trong việc luyện tiếng Anh hàng ngày của bản thân mình không? Bạn là kết quả của những gì bạn đã làm được hoặc không làm được trong quá khứ. Từ nay trở về sau, hãy dừng việc đổ lỗi cho người khác và bắt đầu chịu trách nhiệm trong mọi thứ trong cuộc sống của mình. Stop blaming other people and start taking accountability in your life. Thank you so much for watching. Please be hardworking and never give up. Thank you.